Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với một thiết kế cơ khí trên SolidWorks của trung tâm học cơ khí. Hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn vẽ một cái chi tiết trong cái bộ đề công nghệ chế tạo máy của trung tâm học cơ khí. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn vẽ chi tiết số 2. Đây là cái chi tiết số 2 này. Mình sẽ vẽ đúng theo cái kích thước của cái bản vẽ này luôn. Đầu tiên các bạn khởi động phần mềm Solid lên, mở cho mình một bảng mới. Trên mặt top các bạn chọn sketch cho mình, vẽ cho mình một cái cung tròn, một cái đường tròn. Kích thước của nó là phi 75. Rồi các bạn insert board nó lên cao 75 luôn. Ok. Rồi trên mặt top tiếp tục vẽ cái sketch này, vẽ một hình chữ nhật này. Mình sẽ insert board nó lên 28. Top sketch, vẽ cho mình một hình chữ nhật. Rồi này, kích thước của nó, cái này là 75 này, cạnh dài này là 113 này, cạnh ngang này là 75. Rồi mình chọn cái đường này đi qua góc tọa độ. Rồi mình lên insert board, vậy là 28 ly. Ok. Rồi chỗ này mình sẽ vẽ, mình insert board lên, mình vẽ theo cái biên dạng này, rồi mình insert board nó lên này, chọn sketch, đưa về hướng nhìn vuông góc, vẽ cho mình một hình chữ nhật. Cái này cái này. Đó. Rồi tiếp theo cho mình một cái đường tròn. Rồi vẽ hai đường lên, đây cái lên, đây cái lên đây. Rồi mình chim nó đi, chim cạnh này, cái này. Rồi mình ghi kích thước cho nó, chiều cao của cái cạnh này này là 75 luôn, cạnh này là 75 này. Rồi cung này là R9.5, 9.5. Rồi còn cái cạnh này là 25. Rồi mình làm một cái tâm này với cái góc tọa độ thẳng hàng với nhau. Ok, các bạn chọn là insert board cho mình, hướng ngược lại đúng rồi, bên trong kích thước là 28. Ok. Rồi bây giờ chỗ này có cái cung này, hai cung này R10, mình sẽ fillet nó, fillet R10 đây. Kích thước là 10 này. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cắt cái lỗ, cái lỗ trên này. Mình sẽ cắt hai cái lỗ, mình sẽ cắt cái rãnh trụ này trước này. Kích thước nó là đây. Cái bằng này chắc là chọn sketch, đưa vào hướng nhìn vuông góc, vẽ cho mình một cái đường tròn. Kích thước của cái đường tròn này là phi 38.
đó. Rồi để cho mình một cái hình chữ nhật nào buộc lại này với cả này giao với nhau. Rồi mình chim đi hai cạnh này. Ok, cho hai cạnh này bằng nhau này, buộc hai cạnh này bằng nhau. Rồi mình ghi kích thước điểm này qua điểm này là 41 này, này 41 đó, cạnh này là 10. Rồi tích cách bạn chọn true on luôn. Ok, rồi tiếp theo mình sẽ cắt cái ổ to này, và kích thước của nó là tuy 56, hai lỗ trên dưới đều bằng 56 hết. Sau 10 để một cái đường tròn, đường kính là 56 thôi. 56 rồi cái chất kết sau 10. Ok, rồi tương tự mặt này cũng vậy, cho sketch đưa vào những vuông góc, vẽ một đường tròn trước 56. Rồi cái chất kết tức là 10. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tô màu cho cái tiết này, tô màu giống như cái khối này luôn. Các bạn chọn này edit appearance, cho mình phay này nha, xóa cái bạc hai này đi, edit đi phay, đó giờ là phay này đó. Các bạn chọn màu, chọn mặt trước đi, các bạn chọn mặt trước, chọn các cái mặt mà mình muốn tô màu á. Rồi các bạn chọn màu. Ok, mình sẽ cắt ra cho các bạn dễ nhìn ha. Ok này, đó, này là hình chữ đứng nè, còn bị cắt nè, đây này. Ok, mình đã vẽ xong chi tiết số 2. Các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.